Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, dị hỏa là thứ vô cùng hiếm có mà bất cứ một ai cũng đều khao khát sở hữu cho riêng mình. Tương truyền rằng dị hỏa có uy lực hơn xa hỏa diễm, chúng do đấu khí thúc giục, hấp thu thiên địa linh khí mà ra nên uy lực tuyệt đối không thể xem thường. Không chỉ vậy, khi luyện dược sư dùng dị hỏa để luyện chế đan dược sẽ giúp nâng cao phẩm chất đến mức tối ưu. Tuy nhiên, phàm là dị hỏa đều cực kỳ cuồng bạo, nếu nói rằng nó có linh tính cũng chẳng sai, bởi vì cho dù nhìn thấy nó cũng khó có thể dễ dàng dung nạp được. Trên đấu khí đại lục, người ta cũng phân loại dị hỏa theo cấp bậc khác nhau, những loại dị hỏa có tên trong danh sách này còn được gọi là dị hỏa bảng. Vậy, trong bảng xếp hạng trên, đâu mới thật sự là loại dị hỏa mạnh nhất? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Đầu tiên, xếp thứ 24 trong dị hỏa bảng là hóa sinh hỏa. Đây là thứ do Tiêu Viêm tự sáng tạo ra sau khi học được Lộng Diễm Quyết. Tuy nhiên, nó cũng có thể gọi là một loại giả dị hỏa hay ngụy dị hỏa bởi thứ này không phải do hấp thu thiên địa linh khí mà thành. Tiếp theo ở vị trí thứ 23 trong bảng xếp hạng là huyền hỏa viêm, chỉ biết rằng đây là một loại hỏa diễm có màu vàng sậm vô cùng đặc biệt, nằm trong dị hỏa bảng thì uy lực của nó tuyệt đối không tầm thường. Sau huyền hỏa viêm chính là vạn thú linh hỏa xếp thứ 22, loại dị hỏa này còn có một cái tên khác là vạn thú chi hỏa. Sau một thời gian hấp thu thiên địa linh khí đã hình thành nên ngọn lửa màu đỏ tuyệt diễm của loại dị hỏa này. Kế tiếp, đứng thứ 21 trong dị hỏa bảng gọi tên lục đạo luân hồi diễm. Đây là một loại dị hỏa đặc biệt có màu đen sẫm. Tuy nhiên, nó chỉ tồn tại trong lục đạo luân hồi. Người sở hữu dị hỏa này có thể mượn lực lượng lục đạo luân hồi để sử dụng. Trước kia, có một vị đấu tông mượn sức dị hỏa này đột phá lên đấu tôn viên mãn, sau đó dùng nó luân hồi tiếp cửu chuyển thành thánh, danh xưng luân hồi thánh giả. Trong vị trí tiếp theo của bảng xếp hạng này là một loại dị hỏa có tên Long Phượng Diễm. Đây thực chất là do thú hỏa của thượng cổ thần thú Thiên Long cùng Phượng Hoàng kết hợp sinh ra. Trong nguyên tắc, chưa ai có thể thu phục loại dị hỏa này. Tuy nhiên về sau, Tiêu Viêm đã dùng đá xá cổ đế để triệu hoán được nó. Và đứng ở vị trí thứ 19 là Thanh Liên Địa Tâm Hỏa. Ngọn lửa màu xanh này trước đây đã được Tiêu Viêm thu phục và sử dụng nó thường xuyên trong suốt quá trình trưởng thành. Kế tiếp, sau Thanh Liên Địa Tâm Hỏa là Phong Lôi Nộ Diễm, đứng ở vị trí thứ 18 trong bảng xếp hạng. Sinh ra ở nơi có 3 loại nguyên tố phong, lôi, hỏa đồng thời giao thoa, uy lực của loại dị hỏa này vô cùng mạnh mẽ. Nó có thể tự mình sản sinh ra thiên khí dị tượng. Sau này, dị hỏa sở hữu sức mạnh cuồng bạo ấy đã được Viêm Đế Tiêu Viêm thu phục. Và trong dị hỏa bảng xếp thứ 17 là một loại dị hỏa có khả năng dung hợp với cửu u kim tổ hỏa để tạo ra một loại dị hỏa mới. Với công năng có thể chống được Kim Đế Phần Thiên Viêm mà không bị rơi vào thế hạ phong thì loại dị hỏa này được biết đến với cái tên Sơn Hỏa Thạch Diễm. Tiếp đến, một loại dị hỏa rất hiếm khi được nhắc đến trong nguyên tác, chỉ biết nó xuất thân từ Viêm tộc, người ta đặt cho nó cái tên rất đẹp gọi là Vân Hỏa Thủy Diễm. Và dựa vào sức mạnh và uy lực hơn xa các loại dị hỏa thông thường thì Vân Hỏa Thủy Diễm đã được xếp hạng ở vị trí thứ 16 trong dị hỏa bảng. Tiếp theo, không thể không nhắc đến loại dị hỏa màu lam mang tên Hải Tâm Diễm. Nhìn qua nó vô cùng huyền dị, uy lực của dị hỏa đứng thứ 15 trong bảng xếp hạng tuyệt đối không thể xem thường. Trước đây, nó thuộc quyền sở hữu bởi đệ tử đầu tiên của Dược Lão, thế nhưng sau này, khi xảy ra rất nhiều chuyện, Tiêu Viêm đã thu phục được loại dị hỏa này từ tay Hàn Phong. Và tiếp theo, lại dị hỏa đánh dấu bước tiến trong mối quan hệ Tiêu Viêm và Mỹ Độ Toa, đứng ở thứ 14 trong dị hỏa bảng. Chắc hẳn mọi người không còn xa lạ gì với cái tên Vẫn Lạc Tâm Viêm đúng không nào? Sức mạnh của loại dị hỏa được biết đến trong nham tương bên dưới thiên phần luyện khí tháp của Già Nam học viện, có thể triệu hồi tâm hỏa, thôi khí luyện cốt và gia tăng tốc độ tu luyện. Kế đến, uy lực cường bạo hơn cả Vẫn Lạc Tâm Viêm, sở hữu vẻ bề ngoài đầy gai lửa sắc nhọn, khiến cho Quy Linh Địa Hỏa nằm chiếm trệ ở vị trí thứ 13 trên dị hỏa bảng. Loại dị hỏa mình muốn nhắc đến tiếp theo trong video này chính là Cửu Long Lôi Cương Hỏa. Tương truyền, đây là một loại hỏa diễm có màu bạc. Khi lửa bốc lên, có thể mơ hồ nhìn thấy chính con hỏa long màu bạc bay ra. Trong dị hỏa có ngưng tụ long uy, bởi thế có thần hiệu trấn nhiếp linh hồn. Cửu Long Lôi Cương Hỏa được biết đến là truyền thừa mấy trăm năm của phần Viêm Cốc. Bản nguyên của nó đã được khắc xuống huyết hồn ấn ký. Chính bởi điều này cho nên, trừ khi học được công pháp Thanh Binh Viêm Quyết của Nội Cốc, nếu không có lấy được loại dị hỏa này, cũng không cách nào sử dụng được nó. Và tiếp theo, nhắc đến Dược Lão thì chắc hẳn mọi người đều biết đến cốt linh lãnh hỏa của ông đúng không nào? Loại dị hỏa này nằm ở vị trí thứ 11 trong dị hỏa bảng. Nó được kết hợp bởi hỏa diễm do cực hàn và cực âm tạo thành. Tương truyền chỉ xuất hiện trăm năm một lần khi nhật nguyệt giao thế mà thôi. Và top 10 trong bảng xếp hạng gọi tên Cửu U Phong Viêm. Loại dị hỏa này ra đời ở vực sâu vô tận trong vùng đất cực âm có phong cương mãnh liệt nhất. Bởi vậy, nếu chẳng may bị dị hỏa này đánh trúng, sẽ khiến người ta cảm giác được một tia phiền não dị thường, không chỉ thế, còn khiến lòng người dao động. Và kế tiếp, đứng trên cả Cửu U Phong Viêm chính là Tam Thiên Diễn Viêm Hỏa. Loại dị hỏa đặc biệt này có hỏa diễm màu tím đen hình thành từ tinh không. Nó có thể hấp thu tinh thần lực, cho nên sở hữu linh trí cực cao. Nghe đến đây, chúng ta có thể tưởng tượng ra việc thu phục nó khó khăn đến nhường nào rồi phải không? Và trong dị hỏa bảng, xếp hạng lần lượt ở vị trí thứ 6,
7, 8 là bát hoang phá diệt diễm, cửu u kim tổ hỏa và hồng liên nghiệp hỏa. Mặc dù trong nguyên tắc không đề cập quá nhiều đến ba loại dị hỏa này, nhưng chỉ nhìn vào thứ hạng của nó thôi cũng đủ để biết uy lực và sức mạnh bá đạo rồi đúng không nào? Và tiếp theo, một loại dị hỏa được mệnh danh là trường thọ chi hỏa mà mình muốn nhắc đến trong video này chính là sinh linh chi diễm. Sở dĩ cái tên này nằm trong top 5 loại dị hỏa mạnh nhất vì nó sở hữu sinh mệnh lực vô cùng bá đạo, chỉ cần sở hữu nó thì tương lai tiền đồ có thể nói là vô hạn lượng. Tiếp theo ở vị trí thứ tư là kim đế phần thiên viêm, đây là một trong số những dị hỏa bá đạo nhất từ thời viễn cổ. Nghe nói nó chính là hỏa diễm truyền thừa của cổ tộc, không tự nhiên mà sự bá đạo của nó lại vang chấn thiên hạ như vậy, bởi vì nó có thể thiêu đốt cả đấu khí. Trong truyền thuyết kể lại, vị chủ nhân đầu tiên của kim đế phần thiên viêm khi thi triển ra sức mạnh của nó đã lập tức đốt trụi không gian sáng tạo của một vị đấu thánh. Kế đến, bạn có biết vì sao Tịnh Liên yêu hỏa lại có thể đứng ở vị trí thứ 3 trong bảng xếp hạng này không? Cũng chính vì uy lực tịnh hóa vạn vật mà loại dị hỏa này sở hữu. Năm xưa, yêu hỏa cắn trả Tịnh Liên yêu thánh, đạt được truyền thừa của Mộng Yểm Thiên Vụ đã có thể khiến cho cả một tòa thành hơn trăm vạn người sống trong ảo cảnh suốt gần một thế kỷ. Mãi sau này, Tiêu Viêm sử dụng phá phủ chi thế mới có thể khắc chế được nó. Trải qua việc bị Tịnh Liên yêu thánh tịnh hóa, suốt cuộc dị hỏa này cũng biến thành hình dạng một đứa bé và được Tiêu Viêm đặt tên là Tiêu Y. Tiếp theo, loại dị hỏa gần như mạnh nhất đại lục được biết đến với cái tên hư vô thôn viêm. Hỏa diễm này sống trong hư vô, vô tướng nhưng có thể tìm ra, vô hình nhưng lại nắm bắt được, là một loại tồn tại tương đối kỳ dị. Hư vô thôn viêm được xưng là thôn thiên phệ địa, có khả năng cắn nuốt vạn vật. Linh trí của loại hỏa diễm này cực cao, khi xưa nó từng cắn nuốt tộc trưởng cuối cùng của thôn linh tộc. Vào thời điểm khi hồn tộc tiêu diệt linh tộc, thạch tộc và dược tộc, hư vô thôn viêm đã góp sức không nhỏ trong việc trợ giúp Tiêu Viêm đánh bại hồn thiên đế. Và cuối cùng trong video này, loại dị hỏa nằm chiếm trệ ở top 1 trong dị hỏa bảng chính là đế viêm. Mọi người đều biết, một loại dị hỏa đã thành hình sẽ cực hiếm khi rời khỏi nơi sinh ra, nhưng hỏa diễm này lại khác. Sau khi có linh trí, nó lại chạy sâu vào trong lòng nham tương, du đãng dưới lòng đất ngàn năm, lấy việc cắn nuốt hỏa diễm làm nguồn sống. Mà những loại hỏa diễm bị nó cắn nuốt đều có tên trên dị hỏa bảng, hơn 20 loại trên đó đều đã từng làm thức ăn của nó. Sau khi dị hỏa này thành công, liền tự xưng là đế viêm, sau đó nó một lần nữa tu luyện ngàn năm mới phá thế mà ra. Khi ấy, không một ai có gan nghi ngờ sức mạnh của nó, cũng từ ấy, nó được người đời tôn xưng và nhắc đến với cái tên Đa Xá Cổ Đế. Như vậy, trên đây là toàn bộ thông tin về 24 loại dị hỏa trong dị hỏa bảng mà mình tổng hợp được. Các bạn có thấy thông tin này hữu ích không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.